Làm thế nào để cho căn cứ của chúng ta có thể cứng cáp hơn trước các cuộc tấn công từ kẻ thù? Đây là một trong số rất nhiều các câu hỏi mà mình nhận được của rất nhiều người chơi khi chúng ta tham gia vào trò chơi game Warpath này. Với số lượng quân đội của chúng ta chỉ có 5 vị trí và rất nhiều sĩ quan đi kèm, chúng ta sẽ làm gì, phối hợp các sĩ quan như thế nào để khiến cho căn cứ của mình cứng nhất có thể, chống chịu được nhiều lượng sát thương nhất có thể và có thể tiêu diệt được kẻ thù nhiều nhất. Đây là một bài toán rất là khó, bởi vì nó cần cái sự cân bằng giữa hỏa lực gây ra bởi đơn vị và khả năng chống chịu của căn cứ, thì chúng ta mới có được một bài toán tối ưu. Nhà phát hành đã đưa đến cho chúng ta rất nhiều các sĩ quan có khả năng phòng thủ căn cứ rất tốt, giúp cho căn cứ của chúng ta cứng cáp hơn rất nhiều từ khi mà cô nàng Bá Tước Gai xuất hiện. Bởi vì khả năng của cô là có thể tạo ra một cái lớp khiên cho căn cứ của mình, và cái lớp khiên này giúp cho căn cứ của các bạn có thể phòng thủ tốt trước các cuộc tấn công. Tuy nhiên là ngày càng nhiều các sĩ quan cho phòng thủ căn cứ ra đời, nhưng số lượng vị trí được triển khai trong các trại lính của chúng ta có hạn. Nếu như chúng ta triển khai quá nhiều các sĩ quan chuyên về tăng độ cứng cho căn cứ ấy, thì khả năng tấn công của căn cứ sẽ bị giảm đi. Và ngược lại, nếu như chúng ta thiên về các sĩ quan chuyên gây ra sát thương khi đồn trú trong căn cứ nhiều hơn, thì căn cứ của chúng ta lại yếu hơn, lại mềm hơn. Và một bài toán tổng thể là cái nào thì sẽ là tốt hơn. Mình nghĩ rằng cái câu hỏi này cũng xuất hiện ở trong đầu của rất nhiều người chơi khi chúng ta đứng trước lựa chọn là lựa chọn Bá Tước Gai hay là nữ chiến binh thiết giáp. Đây là câu hỏi mà rất nhiều người đặt ra, và đến bây giờ vẫn chưa có ai có thể khẳng định được Bá Tước Gai tốt hơn hay nữ chiến binh thiết giáp tốt hơn cho quá trình phòng thủ căn cứ. Tại sao mình lại đặt ra câu hỏi này là bởi vì như thế này. Với Bá Tước Gai thì cô nàng này có khả năng tạo ra một cái lớp khiên ảo với giá trị 15% của cái phần khiên của tất cả các tướng có ở trong căn cứ của các bạn. Nếu như các bạn triển khai 10 sĩ quan đều có khả năng tạo khiên thì nó sẽ sử dụng 10 sĩ quan đó với giá trị 15% của cái hệ số đó để giúp cho căn cứ của chúng ta có một cái lớp khiên bảo vệ. Đó là cái điểm đặc trưng của cô nàng này. Nhưng nữ chiến binh thiết giáp thì lại có khả năng giảm được sát thương kỹ năng sĩ quan của kẻ thù khi mà chúng gây ra lên căn cứ của bạn đi 30%. Đó, đây chính là cái điểm mà gây ra sự bối rối của rất nhiều người chơi. Và kể từ khi ông chú Ivankov xuất hiện, cái câu hỏi này càng ngày càng khiến cho nhiều người chơi đau đầu hơn là liệu rằng cặp đôi Bá Tước Gai cộng với ông chú Ivankov tốt hơn hay là nữ chiến binh thiết giáp cộng với ông chú Ivankov tốt hơn. Bá Tước Gai thì cho phép là sử dụng cái kỹ năng của anh chàng này để tạo thêm một cái lớp khiên nữa là lớp khiên thứ hai. Còn nữ chiến binh thiết giáp thì có thể kết hợp với anh chàng này để tăng số phần trăm giảm sát thương kỹ năng sĩ quan của kẻ địch đi nhiều hơn, lên đến 70%. Đây là một trong số những câu hỏi đặt ra khiến mình ấp ủ một cái bài kiểm thử từ lâu rồi. Và bây giờ mình mới có dành thời gian để kiểm thử lại cho các bạn. Thì mình mô tả một chút về cái bài kiểm thử này. Đầu tiên là mình sẽ triển khai riêng cặp đôi giữa nữ Bá Tước Gai cộng với ông chú Ivankov. Sau đó mình lại triển khai cho cái căn cứ đó nhưng mà sử dụng nữ chiến binh thiết giáp cộng với ông chú Ivankov. Và cặp bài thứ ba là mình sẽ sử dụng cô nàng nữ Bá Tước Gai cộng với nữ chiến binh thiết giáp để xem là trường hợp nào thì sẽ giúp cho căn cứ của chúng ta sống lâu nhất có thể. Và trong tất cả các bài kiểm thử thì mình sẽ để một đơn vị phòng thủ là một đơn vị SH, là một đơn vị có khả năng tạo ra lớp khiên nhiều nhất trong số tất cả các đơn vị. Và để cho cái bài kiểm thử này nó hợp lý thì bên trong căn cứ đó chỉ có duy nhất một đơn vị SH thôi. Còn kẻ thù thì mình sẽ làm ra 3 cái trường hợp tấn công. Trong trường hợp là mình muốn kéo dài cái thời gian tấn công một căn cứ để xem là cái lượng giảm sát thương và lượng gây ra cái khiên đấy nó có giúp căn cứ tồn tại lâu hơn không. Đấy, để cho cái việc tạo ra khiên đấy nó nhiều nhất có thể. Và trường hợp kiểm thử thứ hai là mình sẽ sử dụng một hỗn hợp tất cả các
pháo binh để làm sao là tiêu diệt căn cứ nhanh nhất có thể. Nó giống như khi chúng ta tham gia ở trên chiến trường cấp độ 4 vậy thôi. Là thông thường khi tấn công vào một căn cứ chúng ta sẽ gặp hai tình huống. Một là đối phương sẽ sử dụng tập đoàn quân xe tăng tấn công thì nó sẽ mất rất nhiều thời gian. Cái trường hợp thứ hai là họ sử dụng các tập đoàn quân về pháo binh. Và khi có từ 15 đến 20 đơn vị pháo cùng bắn vào căn cứ của chúng ta thì cái thời gian tồn tại căn cứ nó rất là ngắn. Và khi nó ngắn như vậy thì cái phần tạo khiên và cái phần giảm sát thương kỹ năng sĩ quan của các sĩ quan nó sẽ hiệu quả như thế nào. Và đây là những cái phần mà mình sẽ kiểm thử. Trong tất cả các bài kiểm thử thì đơn vị không thay đổi, chỉ có thay đổi về sĩ quan thôi. Căn cứ không thay đổi và người chơi tham gia không thay đổi. Tất cả đều không thay đổi, chỉ có duy nhất là thay đổi cặp đôi sĩ quan. Liệu rằng ba cái sĩ quan này, sĩ quan nào, cặp đôi nào có khả năng giúp cho căn cứ tồn tại lâu nhất có thể. Đó. Còn bây giờ hiện tại mình thấy đa phần là đều dùng theo cảm tính và truyền miệng từ người chơi cũ cho đến người chơi mới. Nhưng chúng ta vẫn chưa có một cái bằng chứng, kiểm chứng khoa học nào. Ok, rồi thì hy vọng là cái bài kiểm thử đó mình sẽ làm một cái khách quan nhất để các bạn xem nhé. Thì hy vọng gặp lại các bạn ở trong cái bài kiểm thử đó ở phần 2 của video clip này. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video kiểm thử đó nhé. Goodbye.